đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Đoạn nhạc Nị vừa mới nghe là bản Mùa Xuân trong tổ khúc 4 mùa của nhà soạn nhạc Antonio Vivaldi. Nghe quen ha Nị? Phim ảnh rồi sự kiện vẫn hay phát bài này mà không ai biết nó là bản nào hết á. Và cũng thật không ngờ đó là một bản nhạc cổ điển cách đây đã 400 năm rồi Nị. Thì như cô đã hứa, nay mình sẽ đi thăm nhạc sĩ Vivaldi và tìm hiểu về tổ khúc 4 mùa của ông. Giờ đầu tiên để cô giới thiệu sơ qua với Nị về Vivaldi nha. Tên đầy đủ của ông là Antonio Vivaldi và soạn nhạc thật ra chỉ là nghề tay trái của ông thôi. Nghề tay phải của ông là gì Nị biết không? Là linh mục đó Nị. Nhưng mà nhạc của ông lại không phải cái kiểu thánh ca buồn ngủ như mấy thầy tu thời Trung Cổ đâu, mà ngược lại rất là dễ nghe và phù hợp với mọi tầng lớp dân chúng luôn. Cũng giống như pizza 4P thì có món đặc sản là pizza 4 cheese hay là món mì cua, thì giờ đặc sản của ông là gì? Ông được mệnh danh là bậc thầy về concerto với hơn 450 bản concerto tổng cộng. Đó cũng chính là đặc sản của ông đó Nị. Thì cái từ này trong tiếng Ý nó đọc là concerto, nhưng mà nó khá là mỏi miệng nên là cô đọc theo kiểu nào giờ cô vẫn đọc theo tiếng Pháp, đó là concerto. Thì concerto đối với Vivaldi cũng giống như là pizza 4 cheese hay là mì cua ở 4P vậy đó. Vậy thì cái món mì cua của Vivaldi này nè, concerto đó, thực sự nó là cái gì? Đó là một hình thức âm nhạc được biểu diễn bởi một nhạc cụ chính với dàn nhạc đi kèm. Ví dụ như Nị nghe người ta nói là piano concerto thì sẽ là piano chơi chính, còn dàn nhạc sẽ đệm cho piano. Thì một bản concerto vậy sẽ bao gồm 3 bản nhỏ ở trong với tiết tấu của 3 phần lần lượt là nhanh, chậm, nhanh. Thay vì nào giờ mình nghe có một bài nhạc thôi, thì giờ Nị tưởng tượng mình sẽ có 3 bài cùng một chủ đề và gọi chung cả ba là một cái concerto. Giờ để hiểu rõ hơn thì cô sẽ cho Nị nghe trích đoạn của một cái concerto của Vivaldi. Giờ là chương 1, tiết tấu nhanh và kịch tính này Nị. Đây là chương 2, êm dịu, lãng đãng mây trời. Rồi cuối cùng là chương 3, nhanh và kịch tính hơn cả chương 1 nữa. Dễ nghe mà Nị ha, không hề buồn ngủ một chút nào luôn. Thì concerto vào thời này được chia làm 2 loại. Một là solo concerto và 2 là concerto grosso. Thì cái loại mà solo concerto này là khi mà mình chỉ có duy nhất một nhạc cụ chính thôi. Ví dụ như một cây violin solo cùng dàn nhạc. Còn concerto grosso là cái phần solo không phải là dành cho một nhạc cụ duy nhất đâu, mà nó sẽ dành cho một nhóm nhạc cụ chính. Ví dụ như là nguyên một cái cụm violin nè, đàn cùng dàn nhạc, thì cái đó gọi là concerto grosso. Thì cái tổ khúc 4 mùa của Vivaldi thuộc thể loại concerto grosso này. Thì bộ 4 mùa này Nị thấy không, lúc mà cô nói Nị có thể tưởng nó là một cái bản nhạc gì ở đâu đâu nhưng mà hồi nãy khi mà mình nghe thử một đoạn nhạc của bài Mùa Xuân, Nị thấy quen liền ha Nị ha. Và một điều nữa làm cái bộ tổ khúc này trở nên nổi tiếng
Đó là sự táo bạo và đổi mới của Vivendi trong việc đặt tên cho bài nhạc. Chị biết không, vào thời này thì người ta không có đặt tên cho bài nhạc kiểu như là tiếng hát chim đa đa hay gì đâu. Thường người ta sẽ đặt tên theo thứ tự bản nhạc, rồi số tập phát hành, hoặc là tông giọng chính của bài. Ví dụ như vậy nè. Nghe khô khan quá đúng không Nị? Mà thật sự cái này chỉ có người học nhạc mới hiểu thôi. Không học hiểu chết liền luôn Nị. Nhưng mà Vivendi đã mạnh dạn đặt tên cho tổ khúc này là 4 mùa, với những bản nhạc tên Xuân, Hạ, Thu, Đông, rất dễ hiểu để nhiều người có thể nghe được. Mà còn hơn cả vậy nữa nha, ông còn hòa âm để cho âm nhạc của mình thể hiện được không khí của mùa đó luôn, chứ không phải kiểu nhạc một đằng tự một nẻo đâu nha. Và để cho mọi người dễ hình dung, lúc phát hành bản nhạc ông có tặng kèm một cái tập thơ minh họa do ông sáng tác luôn á Nị, cho từng mùa để mọi người dễ tưởng tượng. Dạ, cô sẽ dựa vào cái tập thơ này để phân tích cho Nị nghe về chương 1 của bản mùa xuân trước nha. Để Nị sẽ thấy là âm thanh cũng có thể mang hình ảnh vậy Nị. Này là đoạn nhạc của mùa xuân này Nị, có tiếng gió, tiếng mây nè. Nị nghe thấy tiếng chim hót không? Đó Nị, cái tiếng violin này là mô phỏng tiếng chim hót đó Nị. Còn đây là tiếng suối chảy này Nị. Khúc này là cơn bão mùa xuân bất thình lình ập đến này. Rồi khúc này là bão tan, mặt trời lên và mùa xuân lại quay trở lại với tiếng hót của những chú chim dễ thương. Rồi, bức tranh mùa xuân sống động và không hề khó tưởng tượng đúng không Nị? Cô tin là Nị cũng có cảm giác mùa xuân đang về như cô vậy đó. Giờ mình sẽ nghe thử tiếp chương 3 của cái bản mùa hè với một cơn bão long trời lỡ đất luôn. Nị có thể đọc phần câu thơ bên dưới để dễ hình dung nha Nị.
kịch tính và hấp dẫn ha Nị ha. Và dĩ nhiên, không hề khó nghe. Và giờ để kết thúc á, mình sẽ nghe chương 1 của khúc Mùa Đông cuối cùng. Mặc áo ấm vô nha Nị vì sẽ lạnh đó nha. Kỳ sau á, thì mình sẽ gặp Bách và người bạn tri kỷ sống cách ông 2 thế kỷ. Chuẩn bị tinh thần nha Nị vì sẽ rất là thú vị đó. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị, nghe nhạc nha.